Áp thấp nhiệt đới có khả năng mạnh lên thành bão trước khi đi vào vịnh Bắc Bộ trong đêm mùng 3 tháng 7, gây mưa lớn ở khu vực Bắc Bộ và Trung Bộ. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Trước diễn biến của áp thấp nhiệt đới, Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cảnh báo, với việc hình thành, phát triển ngay trên Biển Đông trong thời gian ngắn và kết hợp các yếu tố như nhiệt độ bề mặt nước biển cao, tương tác với các hệ thống thời tiết ở lục địa nên diễn biến của áp thấp nhiệt đới có khả năng mạnh thành bão sẽ rất phức tạp. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Đặc biệt, sau khi mạnh lên thành bão có khả năng di chuyển về phía đất liền nước ta, ảnh hưởng trực tiếp đến Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ trong khoảng ngày mùng 3 tháng 7 và mùng 4 tháng 7. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Ông Hoàng Phúc Lâm, Phó Giám đốc Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, nhận định do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới, mưa nhỏ, mưa gián đoạn sẽ ảnh hưởng ngay từ chiều tối ngày mùng 1 tháng 7. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tiếp đến, từ ngày mùng 2 tháng 7, mưa tăng dần, lượng mưa sẽ giúp ngăn chặn tình trạng cháy rừng đang diễn ra ở một số tỉnh. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Trong đêm mùng 2 tháng 7 và ngày mùng 3 tháng 7 sẽ là khoảng thời gian có mưa to. Ở khu vực Nghệ An và Hà Tĩnh, do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới hướng về vịnh Bắc Bộ, mưa to sau khi hạn hán và cháy rừng sẽ khiến nguy cơ sạt lở tại khu vực vùng núi các tỉnh Tây Bắc, Việt Bắc, Đông Bắc, Thanh Hóa, Nghệ An tăng cao, ông Lâm cảnh báo. Dự báo chi tiết các vùng. Khu vực Bắc Bộ từ ngày 2 đến ngày 5 tháng 7, rãnh áp thấp hoạt động mạnh nên ở Bắc Bộ có mưa diện rộng, riêng ngày 3 đến ngày 4 tháng 7 có khả năng mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Từ ngày 30 tháng 6 đến ngày 4 tháng 7, trên các sông suối ở vùng núi phía Bắc có khả năng xuất hiện một đợt lũ với biên độ lũ lên từ 2m đến 4m, nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất vùng núi, đặc biệt là các tỉnh Lai Châu, Sơn La, Lào Cai, Yên Bái, Hà Giang, Bắc Kạn, Cao Bằng, Lạng Sơn, Quảng Ninh. Ngập lụt vùng trũng thấp ở khu vực trên. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Khu vực Trung Bộ trong khoảng ngày 2 đến ngày 4 tháng 7 ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế có khả năng mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Lượng dòng chảy trên các sông tiếp tục suy giảm và thiếu hụt nhiều so với trung bình nhiều năm. Riêng trên các sông, suối ở Bắc Trung Bộ có xu thế tăng so với tuần trước. Tình trạng thiếu nước, hạn hán ở ngoài vùng cấp nước của công trình thủy lợi vẫn diễn ra tại các tỉnh Trung Bộ từ Quảng Bình đến Ninh Thuận. Tại các tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh sẽ được cải thiện hơn so với thời gian qua. Bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ ngày 2 tháng 7 đến ngày 5 tháng 7, khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ có khả năng mưa dông rải rác, cục bộ có mưa vừa, mưa to, mưa tập trung vào chiều và tối. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Thời tiết biển khoảng ngày 2 đến ngày 3 tháng 7, trên vùng biển phía Bắc quần đảo Hoàng Sa có khả năng hình thành một vùng áp thấp, sau đó có thể mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới, áp thấp nhiệt đới. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Vùng áp thấp nhiệt đới này tiếp tục có khả năng mạnh thêm và diễn biến rất phức tạp, cần theo dõi chặt chẽ và cập nhật các thông tin về vùng áp thấp nhiệt đới này. Vùng biển từ Bình Thuận, Cà Mau, khu vực giữa và Nam Biển Đông độ cao sóng lên tới hơn 2 đến 3 mét, cần đề phòng dông, lốc trên các khu vực này. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Khu vực Hà Nội từ ngày 2 đến ngày 5 tháng 7, rãnh áp thấp hoạt động mạnh nên ở Hà Nội có mưa, riêng ngày 3 đến ngày 4 tháng 7 có khả năng mưa vừa, mưa to. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Theo HM, khám phá.